Phùng Thiệu Phong muốn nối lại tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh liệu có cơ hội cho một khởi đầu khác. Có những mối duyên, dẫu từng tan vỡ, nhưng khi thời gian trôi qua, con người đổi thay, lòng lại thầm mong một lần được quay lại điểm khởi đầu. Đó có thể là điều đang diễn ra trong lòng Phùng Thiệu Phong, nam tài tử điển trai từng nên duyên vợ chồng với Triệu Lệ Dĩnh, rồi chia tay trong im lặng. Nhưng 3 năm sau ly hôn, người ta bất ngờ khi nghe tin anh đang muốn nối lại tình cảm với cô. Và câu hỏi hiện lên trong lòng hàng triệu người hâm mộ là liệu Triệu Lệ Dĩnh có còn chỗ trong trái tim cho người từng rời xa cô, hay những gì đã cũ, đã vỡ, mãi mãi chỉ là ký ức. Hôn nhân âm thầm ly hôn cũng trong im lặng. Năm 2018, khi Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ thông báo kết hôn với Phùng Thiệu Phong, người hâm mộ gần như choáng váng. Không lễ cưới hoành tráng, không váy cưới, không tiệc tùng. Chỉ một dòng trạng thái vắn tắt với tấm hình chụp giấy chứng nhận kết hôn. Tình yêu của họ âm thầm bắt đầu từ sau hậu trường bộ phim Minh Lan Truyện, rồi nhanh chóng đi đến hôn nhân. 1 năm sau, họ chào đón con trai đầu lòng. Nhưng chỉ hơn 2 năm sau đó, vào tháng 4 năm 2021, cả hai lại thông báo ly hôn, cũng bằng một dòng tin ngắn gọn. Không ồn ào kiện tụng, không tranh giành tài sản, không lời qua tiếng lại. Cách họ đến và rời khỏi nhau đều nhẹ nhàng như một làn gió. Nhưng chính sự nhẹ nhàng đó lại khiến công chúng day dứt, phải chăng họ chia tay khi vẫn còn yêu? 3 năm sau ly hôn, một người lặng lẽ, một người rực sáng. Sau chia tay, con đường sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh lên như diều gặp gió. Từ một ngôi sao cổ trang, cô dần chinh phục dòng phim hiện đại, phim điện ảnh, hợp tác với các đạo diễn lớn, thương hiệu thời trang quốc tế. Hình ảnh của cô xuất hiện dày đặc trên các bìa tạp chí danh tiếng, từ Elle, Harper's Bazaar đến Vogue. Cô cũng trở thành biểu tượng của người phụ nữ hiện đại, xinh đẹp, thành công, độc lập và cứng cỏi. Dù là mẹ đơn thân, nhưng chưa một lần cô để lộ sự mệt mỏi hay yếu đuối. Truyền thông ca ngợi cô, khán giả yêu quý cô và đồng cảm sâu sắc với hành trình mà cô đã trải qua. Còn Phùng Thiệu Phong dường như chọn con đường ngược lại. Anh ít xuất hiện, gần như rút lui khỏi các dự án phim lớn, chỉ thỉnh thoảng góp mặt trong vài chương trình truyền hình. Nhiều nguồn tin cho rằng anh dành phần lớn thời gian chăm sóc con trai, sống giản dị, trầm lặng. Và có lẽ, chính trong những ngày tháng ấy, anh bắt đầu nhận ra điều quý giá nhất mà mình đã đánh mất. Tình cũ không dù cũng về. Từ cuối năm 2024, người ta bắt đầu thấy những dấu hiệu lạ từ Phùng Thiệu Phong. Anh xuất hiện thường xuyên hơn, tham gia nhiều talk show, và đặc biệt mỗi khi nhắc đến con trai, anh luôn khéo léo nhắc tới Triệu Lệ Dĩnh với ánh mắt đầy trìu mến. Trong một cuộc phỏng vấn hiếm hoi, khi được hỏi về người phụ nữ khiến anh tiếc nuối nhất, anh đã không trả lời thẳng. Nhưng ánh mắt anh trùng xuống, giọng anh trầm lại. Đôi khi chúng ta chỉ nhận ra giá trị của một người khi họ đã rời xa. Câu nói ấy khiến công chúng dậy sóng. Người ta bắt đầu nghi ngờ, phải chăng Phùng Thiệu Phong muốn nối lại tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh? Hành động cụ thể, không chỉ là lời nói. Những nghi ngờ dần có cơ sở khi báo chí Trung Quốc phát hiện Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã nhiều lần cùng nhau xuất hiện tại bệnh viện, trường học và trung tâm vui chơi của con trai. Không chỉ đưa con đi khám bệnh, mà còn cùng nhau giữ các buổi họp phụ huynh, đưa đón bé đi học. Không còn tránh né ống kính như trước, cả hai dường như đã dần quen với việc xuất hiện chung một cách tự nhiên. Một người bạn thân của Phùng Thiệu Phong tiết lộ trên mạng xã hội, Thiệu Phong chưa từng ngừng quan tâm đến Tiểu Triệu, chỉ là anh ấy từng quá tự cao, quá bận rộn và không hiểu cô ấy cần gì. Bây giờ anh ấy đang học cách làm lại từ đầu, chậm rãi, kiên nhẫn, thậm chí có tin đồn cho rằng Phùng Thiệu Phong đã âm thầm mua một căn hộ mới gần nơi Triệu Lệ Dĩnh sống, để tiện chăm sóc con và có cơ hội gần gũi hơn với vợ cũ. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh có sẵn sàng tha thứ. Cô gái ngày ấy từng chọn rời đi trong lặng lẽ, không trách móc, không hối hận. Cô từng nói, tôi không muốn yêu ai chỉ để cho con mình có một mái nhà. Tôi muốn chính mình phải hạnh phúc trước đã. Dù giờ đây Triệu Lệ Dĩnh vẫn độc thân, nhưng cô đã có một thế giới riêng, công việc đỉnh cao, cuộc sống ổn định, và một đứa con trai đáng yêu là nguồn sống. Cô không cần một người đàn ông để hoàn thiện mình nữa. Đối với một người phụ nữ từng tổn thương sâu sắc, quyết định quay lại không dễ dàng. Bởi yêu lại người cũ, là yêu một người từng khiến ta đau lòng nhất. Là chấp nhận một vết nứt đã từng chia đôi trái tim. Triệu Lệ Dĩnh với tính cách cứng rắn và bản lĩnh có lẽ đang đứng giữa ngã ba, nên mở lòng thêm lần nữa.
hay nên giữ chọn hình ảnh mạnh mẽ như hiện tại? Fan hâm mộ chia thành hai luồng ý kiến, khi thông tin Phùng Thiệu Phong muốn quay lại với vợ cũ rộ lên, cộng đồng mạng chia thành hai thái cực. Một bên ủng hộ, họ cho rằng thời gian có thể thay đổi con người, và nếu Phùng Thiệu Phong đã thực sự nhận ra lỗi lầm, thì anh xứng đáng có cơ hội. Hơn nữa, việc tái hợp sẽ mang lại một mái ấm trọn vẹn cho đứa trẻ, điều mà bất kỳ đứa trẻ nào cũng xứng đáng có. Một bên phản đối, họ cho rằng Triệu Lệ Dĩnh không nên quay lại với người đã từng rời bỏ mình. Họ lo rằng cô sẽ lại tổn thương lần nữa, và hạnh phúc hiện tại có thể bị xáo trộn vì quá khứ. Một fanpage lớn của Triệu Lệ Dĩnh từng đăng: chúng tôi không cần một câu chuyện cổ tích về tái hợp. Chúng tôi chỉ cần Dĩnh tỷ hạnh phúc dù là một mình hay với ai đó mới, miễn là xứng đáng. Liệu có một phép màu cho quá khứ quay về? Tình yêu là một hành trình dài. Có những người bước vào đời nhau đúng lúc, có những người đến khi quá muộn mới biết quý trọng. Phùng Thiệu Phong ở tuổi 46 có lẽ đã không còn là chàng công tử vô lo năm xưa. Anh đã trải qua mất mát, cô đơn, và những ngày tháng sống với nỗi nhớ không tên. Anh không cầu xin sự thương hại, chỉ âm thầm thay đổi, mong rằng, bằng sự chân thành muộn màng, có thể chạm đến trái tim của người phụ nữ mà anh từng yêu và chưa bao giờ hết yêu. Còn Triệu Lệ Dĩnh, cô vẫn đang tiến về phía trước, mạnh mẽ, bình thản. Nhưng sâu trong lòng, liệu cô có từng nghĩ, nếu một ngày người ấy quay lại, thành tâm xin lỗi, thì trái tim cô có còn khép chặt, yêu lại từ đầu giấc mơ hay lựa chọn? Chúng ta không thể đoán trước tương lai, cũng không thể áp đặt hạnh phúc lên bất kỳ ai. Nhưng nếu có một ngày, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện cùng nhau, không phải trong bệnh viện, không phải bên con trai, mà là tay trong tay giữa đời thường, có lẽ hàng triệu người sẽ bật khóc. Bởi vì sau tất cả tổn thương, đau khổ, hiểu lầm, tha thứ và quay lại bên nhau không phải là yếu đuối mà là điều can đảm nhất. Và biết đâu, tình yêu ấy, dù muộn màng, vẫn có thể bắt đầu lại. Chậm rãi, trưởng thành, và vững bền hơn bao giờ hết.